Xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay thả diều 6 và diều phẫn. Có một con diều 6 lên đẹp. Lên được mấy con rồi đó. Mới hồi lên đây. Im luôn. Sáu nha. Vô yếu quá. Bốn con còn gì trời mù quá quay không được rõ. Đây con diều 6 nữa nha, 6 like. Chùm này được 3 con. Đây một con diều 6 nữa là 4 con. Như diều của mình nó là 5 con. Được 5 con. 3 diều thẫn, 2 diều 6. Sáu dơi quay múc chỉ luôn, quá cao. Gió yếu quá. Quá yếu. Lên. Lên luôn. Tiếp một con thử nữa.
yếu mà đau dữ vậy. Xuống luôn. Do đang rồi nha, cắm đầu gió tới đó. Rồi một chùm luôn, 6 con. Ngay mặt trời luôn. Đó nha. Cái gì? Vừa sườn mỏng thì nhảy gió đi dục. Hả? Vừa sườn mỏng thôi. Ừ. Sáng này nhảy gió mới thả được. Vừa của anh Lộc, của anh Lộc hả? Lộc. Vừa của anh hả? Hả? Lộc. Hả? Vừa của anh hả? Ừ. Ủa, cái thái này ta. 3 lạng hả? 4 lạng rưỡi. Mấy trăm ngàn. Hả? Mấy trăm ngàn. Út cũng mua dùm đó. Yếu quá. Rộng lên đó. 6 bì ngon quá. Em út không ra ta. Mời đi nha. Hả? Mời Dũng Nhật.
Tăng. Đi gió không? Hả? Đi gió không vậy? Gió à, mới dìu nhẹ nhẹ chơi được rồi. Mới cái miếng gì lên gì thả gì chơi. Hả? Để coi coi. À, bữa tiếc quá. Điện không được. Điện được không được. Mắc gì ông không đi. Đâu dám điện. Đóng lên đó. Anh nào bữa bắt bông? Thêm miếng nữa không chín, thấp quá. Ờ, thấp quá nó cũng cũng hả. Vừa đó coi chừng nó hợp lèo quá, nó ưa hợp lèo lắm á. Ngon qua khỏi nhà ông Út được rồi. Tầm đó chắc chưa qua khỏi nhà ông Út đâu. Cái đó hết cuồng đó là qua khỏi nhà anh Lộc luôn á. Được rồi đó, múc chỉ rồi đó. Vớt chịu ba nè. Vớt chịu ba nè. Xíu luôn ạ, à. Múc chỉ luôn. Hợp quá không chứ. Nhẹ quá nó hợp á. Con nào nấy bày cao thấy sợ luôn. Thấm luôn. Dân cũng kêu rên hết đó chứ bộ. Là đà dưới đây lên nấu. Xem. Trời nổi mật quá. Nổi mật chùm luôn. Quá dữ ạ. Quá trời quá đất ạ. À. Đùm luôn. Ui xa. Ba bốn con. Một chấm. Ừ. Quá cỡ. Đẹp ba quay à.
Tự nhiên thấy diều bay không có, không có người thả. Thôi thì gió đến đây kết thúc các bạn à. Hôm nay gió cũng yếu yếu mà cũng thả được, cũng được 6-7 con. Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha, nhớ bấm đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Chào tạm biệt.